Sáng nay, trời quê lặng lẽ như thể ai đó vừa ru nó bằng tiếng gió nhẹ. Tôi ngồi nơi thềm nhà, chỗ gạch tàu cũ kỹ từng thấm bao giọt mưa và nước mắt, lặng lẽ nhìn mẹ lúi húi dưới bếp. Mẹ vừa từ chợ về, tay xách một bịch bột chiên giòn, vài lạng tép đất còn nhảy tanh tách trong rổ. Chỉ ngần ấy nguyên liệu thôi mà đã đủ để gợi về trong tôi cả một vùng ký ức ấm áp và thân thương đến nghẹn lòng. Món tép bầu chiên bột mẹ hay làm hồi tôi còn nhỏ. Mẹ không đo lường bằng gram hay theo công thức nào cả. Mọi thứ với mẹ đều theo con mắt nêm nếm và bàn tay nhớ vị. Những con tép đất nhỏ xíu, màu xám nhạt, lấm tấm những đốm trong suốt như hạt ngọc, được mẹ lựa kỹ từ chợ quê, nơi vẫn còn giữ được cái thơm thảo của tình người và tiếng rao bằng giọng Quảng đầy trìu mến. Ai tép đất hôn, tép đất tươi nè. Mẹ trút tất cả vào một cái túi ni lông sạch, loại túi trong suốt như ngày xưa mẹ hay dùng đựng đậu phộng rang muối cho tôi đem ra đồng. Rồi từ từ, mẹ đổ bột chiên giòn vào, không nhiều cũng không ít, chỉ vừa đủ để áo một lớp mỏng lên tép. Mẹ túm miệng túi lại, hai tay cầm chắc rồi bắt đầu lắc. Động tác lắc túi tưởng đơn giản mà lại nhịp nhàng như một điệu múa thân quen. Mỗi lần mẹ lắc, bột trắng mịn bám vào từng con tép, như thể mọi thứ đang được gói ghém lại bằng một thứ tình thương không nói thành lời. Sau khi lắc đều bịch bột với mớ tép bầu tươi rói, mẹ tôi nhẹ tay tháo miệng túi ra, ánh mắt vẫn chăm chú quan sát từng con tép nhỏ được áo một lớp bột mỏng màu trắng đục. Những con tép bầu, thân tròn mập, vỏ mềm, thường chỉ to hơn đầu ngón tay út một chút, giờ đây đã khoác lên mình lớp áo mới. Lớp áo không phải để làm đẹp, mà để chuẩn bị cho một màn vũ điệu thâm lừng sắp sửa diễn ra trong chảo dầu sôi sùng sục. Mẹ không nói gì nhiều, chỉ khẽ nhấc chiếc chảo nhôm cũ quen thuộc lên bếp ga, đổ dầu vào, rồi bật lửa. Cái chảo ấy theo mẹ đã hơn chục năm, đáy hơi lồi, thành chảo sạm màu, nhưng mẹ vẫn giữ, bảo chiên tép bầu phải dùng chảo này mới giòn đều, mới ra đúng hương vị. Mỗi người mẹ đều có những bí quyết nho nhỏ, âm thầm gìn giữ như một phần di sản riêng truyền cho con cái, không bằng lời, mà bằng hành động, bằng những lần đứng bếp tỉ mẩn, bằng hương thơm của món ăn chạm đến tận đáy lòng. Dầu bắt đầu nóng lên, mẹ không đo bằng nhiệt kế, mà bằng kinh nghiệm, chỉ cần thấy mặt dầu gợn sóng, thả một chút bột vào nổi lăn tăn là biết đã sẵn sàng. Rồi mẹ nhẹ tay gấp từng con tép bầu đã tẩm bột thả vào chảo. Mỗi lần thả là một tiếng xèo vang lên rộn rã. Dầu reo như tiếng chào đón, như sự tán thưởng nhỏ bé mà nồng nhiệt dành cho sự khéo léo, kiên nhẫn và tình yêu âm thầm của người mẹ quê. Mẹ tôi nhẹ nhàng đặt chiếc chảo lên bếp, đổ vào đó một lượng dầu vừa đủ, không quá nhiều, không quá ít, như bao lần mẹ làm, chỉ cần vừa đủ để những con tép bầu được ngập trong dòng dầu sôi sùng sục. Dầu bắt đầu nóng dần, mẹ không nhìn đồng hồ, không dùng nhiệt kế mà chỉ dựa vào sự cảm nhận của mình, kinh nghiệm nhiều năm làm bếp như một bản năng. Mẹ thả thử một chút bột đã tẩm vào chảo, nghe tiếng xèo rộ lên liền biết dầu đã sẵn sàng. Những con tép bầu nhỏ xíu, sau khi được mẹ cho vào túi bịt bột, giờ đây mang trên mình một lớp áo bột mỏng trắng tinh, được mẹ cẩn thận gấp từng con một đặt nhẹ nhàng xuống chảo dầu. Từng tiếng xèo vang lên trong bếp, như một khúc nhạc đồng quê thân thương, như tiếng nói của mẹ gửi gắm yêu thương vào món ăn. Mùi thơm thoảng từ dầu nóng hòa lẫn với hương vị đặc trưng của tép bầu khiến không khí trong gian bếp bỗng chốc trở nên ấm áp, gần gũi đến lạ kỳ. Mẹ dùng chiếc đũa dài trở đều từng con tép trong chảo. Lớp bột bên ngoài dần dần chuyển sang màu vàng ươm đẹp mắt, những con tép nhỏ nhắn lăn lóc, nhảy múa trong dầu sôi, như đang khoe vẻ đẹp mộc mạc của mình trước ánh sáng vàng rực của bếp lửa. Đó không chỉ là quá trình chiên rán mà còn là khoảnh khắc lưu giữ ký ức, là câu chuyện giản dị của một đời người qua từng con tép, từng lớp bột, từng tiếng xèo trong bếp. Tôi đứng bên cạnh, ngắm nhìn mẹ làm, thấy hình ảnh đó thân thương đến mức muốn chạm vào. Mẹ không nói nhiều, chỉ tập trung lặng lẽ, tỉ mẩn với từng thao tác. Có lẽ với mẹ, đây là lúc thể hiện tình yêu thương vô hình dành cho cả gia đình, qua những món ăn, qua những phút giây dành cho bếp núc, nơi nuôi dưỡng hồn quê và những ký ức không bao giờ phai mờ. Trong lúc chờ tép bầu chín, tôi nghe rõ tiếng dầu sôi xèo xèo đều đặn, xen lẫn là âm thanh nhỏ nhẹ của tiếng gió ngoài cửa sổ, tiếng chim hót xa xa và cả những tiếng động quen thuộc trong xóm nhỏ nơi mẹ tôi vẫn sống. Tất cả như hòa quyện thành một bản giao hưởng nhẹ nhàng của cuộc sống, vừa bình yên, vừa chan chứa tình cảm. Tép bầu sau vài phút bắt đầu có màu vàng đẹp mắt. Mẹ tôi nhanh tay trở đều để những con tép được chín vàng đều, không bị cháy khét. Mỗi lần trở tép là mỗi lần mẹ như đang chăm chút cho những kỷ niệm tuổi thơ, cho những buổi chiều cùng nhau ngồi bên bếp lửa, bên mâm cơm đơn sơ mà đong đầy yêu thương. Cái mùi tép bầu chiên thơm lừng lan tỏa khắp gian bếp, len lỏi vào từng ngóc ngách,
đánh thức cả những ký ức ngọt ngào nhất về quê nhà. Mẹ cẩn thận gắp từng thìa tép bầu vàng ươm đặt lên đĩa, lớp bột bên ngoài giòn tan, bên trong tép vẫn giữ được vị ngọt thanh, thơm mùi nước sông quê. Tôi biết, món tép bầu chiên bột này không chỉ là món ăn mà còn là một phần ký ức, một món quà tinh thần dành cho những người con xa quê, nhắc nhở chúng tôi về một chốn về bình yên, nơi có mẹ, có bếp lửa, có hương vị quê hương không bao giờ phai. Khi mâm cơm được dọn ra, ánh đèn vàng ấm áp rọi sáng những gương mặt thân quen, tôi nhìn thấy mẹ, thấy bản thân mình và thấy cả một đời người quấn quýt bên nhau qua từng bữa cơm. Tép bầu chiên giòn ấy như nhịp cầu nối liền quá khứ và hiện tại, nối những người con xa quê trở về gần hơn với nguồn cội, với những kỷ niệm chôn sâu trong tim. Tôi nhớ lại những ngày thơ bé, khi còn ngồi trên thềm nhà nghe tiếng mẹ rửa rau, tiếng con nước chảy róc rách sau hè, tiếng ve kêu râm ran trong vòm cây bàn già, tất cả như một bản tình ca không lời của quê hương, của những điều giản dị mà ai đã xa rồi mới thấy nhớ da diết. Mùi tép bầu chiên trong dầu nóng như đánh thức tất cả những ký ức đó, làm dịu đi nỗi cô đơn và thêm nỗi mong chờ về một ngày trở về. Bữa cơm hôm nay, dù chỉ là món tép bầu chiên giản đơn, nhưng với tôi, nó chứa đựng cả một bầu trời thương nhớ, cả một hành trình dài đi tìm hạnh phúc ở nơi xa xứ. Đôi khi, hạnh phúc chỉ đơn giản là được ngồi bên người thân, ăn những món ăn quê nhà, nghe tiếng cười nói rôm rã và cảm nhận hơi ấm lan tỏa trong từng phút giây. Tôi chợt nhận ra, quê hương không chỉ là nơi chôn nhau cắt rốn mà còn là nơi giữ lửa cho tâm hồn, là nơi giúp con người dù đi xa đến đâu cũng không bao giờ quên mình là ai, đến từ đâu. Những món ăn như tép bầu chiên bột không chỉ làm ấm bụng mà còn làm ấm lòng, là sợi dây vô hình buộc chặt trái tim mỗi người con xa xứ với mảnh đất mẹ hiền. Mẹ tôi, qua từng chiếc tép bầu nhỏ bé, đã dạy tôi rằng giá trị lớn nhất của đời người không nằm ở sự giàu sang phú quý, mà nằm ở tình thân gia đình, ở những phút giây bình dị, chân thành bên nhau. Dù thời gian có làm phai mờ nhiều thứ, thì những hương vị quê nhà, những ký ức cùng mẹ bên bếp lửa vẫn sẽ mãi còn đó, như một ngọn đèn sáng soi đường trong đêm tối. Và tôi tin, với mỗi người Việt xa quê như tôi, mỗi món ăn mẹ làm, mỗi mùi thơm bếp núc, mỗi tiếng xèo của dầu rán đều là một bản hùng ca riêng, đầy sức sống và ý nghĩa, giúp ta tìm lại chính mình giữa chốn đất khách quê người. Từng con tép bầu, sau phút giây rộn rã trong chảo dầu nóng, giờ đây đã chuyển mình sang sắc vàng ươm rực rỡ, màu vàng của mùa lúa chín, của những nắng hè trải dài trên cánh đồng quê hương. Mẹ tôi nhẹ nhàng dùng chiếc vá thủng khéo léo vớt từng con tép lên để ráo dầu. Âm thanh dầu nóng lép bép vơi đi từng chút, thay vào đó là không gian ngập tràn hương thơm quyện hòa giữa mùi bột chiên giòn và vị biển mặn mòi của những con tép bầu bé xíu. Tôi ngồi bên góc bếp, mắt dõi theo từng chuyển động chậm rãi, tỉ mỉ của mẹ, thấy trong đó có cả sự nâng niu, có cả tình yêu vô bờ dành cho từng thành viên trong gia đình. Mẹ đặt từng đĩa tép bầu chiên bột lên bàn, những con tép lấp lánh dưới ánh đèn vàng, giòn tan như thể đang reo vui trong từng cái chạm của đũa. Mâm cơm đơn sơ nhưng ấm áp biết bao nhiêu. Những đứa trẻ chạy vòng quanh nhà, tiếng cười nói rôm rã làm bừng sáng cả góc bếp nhỏ, nhưng tôi vẫn không rời mắt khỏi đĩa tép bầu vàng rụm, thứ quà quê giản đơn mà mẹ dành cả tấm lòng để làm ra. Hương vị ấy không chỉ đánh thức chiếc bụng đói mà còn đánh thức cả tâm hồn, khơi dậy một miền ký ức xa xôi về một thời đã qua, về những buổi chiều mùa hè dưới tán cây bàng, về những lần theo chân mẹ ra sông bắt tép, bắt ốc, về những câu chuyện kể bên bếp lửa hồng. Tôi nhớ ngày bé, mỗi lần mẹ làm món tép bầu chiên bột, cả nhà đều háo hức, ngồi quây quần bên nhau trong căn bếp nhỏ. Tiếng xèo xèo của dầu nóng, tiếng trở tép trong chảo hòa cùng tiếng trò chuyện, tiếng cười vang vọng khắp gian nhà. Món ăn ấy là sợi dây kết nối những thế hệ, là nơi trao gửi những yêu thương không nói thành lời. Mẹ đặt đĩa tép bầu giữa bàn, ánh mắt mẹ dừng lại nhìn tôi rồi nở nụ cười nhẹ, như muốn truyền cho tôi sức sống, niềm tin và cả sự bình yên từ món ăn quê. Tôi cũng cười, lòng ấm áp và đầy biết ơn. Cảm giác ấy không thể nào diễn tả bằng lời, chỉ có thể cảm nhận bằng cả trái tim. Chúng tôi cùng nhau thưởng thức món tép bầu giòn rụm, vị ngọt thanh của tép, vị béo ngậy của lớp bột chiên hòa quyện trong từng miếng cắn, khiến tâm hồn như được nuôi dưỡng thêm một lần nữa. Mỗi miếng tép không chỉ là một món ăn, mà là một câu chuyện, một kỷ niệm, một tình cảm thấm đẫm trong từng thớ thịt bé nhỏ. Bữa cơm ấy như một lễ hội nhỏ của tình thân, của những giá trị truyền thống được giữ gìn và trao truyền. Tôi thấy mẹ trong từng hành động tỉ mỉ, từng ánh mắt chăm sóc, từng hơi thở hòa cùng hơi nóng của bếp lửa, như đang kể cho tôi nghe về quê hương, về những năm tháng đã qua, về một tình yêu dành cho gia đình không bao giờ phai. Mùi tép bầu chiên còn đọng lại trên tay mẹ khi bà lau nhẹ,
tôi chợt nhận ra rằng những điều giản dị này mới là điều quý giá nhất trong cuộc sống. Không phải là vật chất, không phải là danh lợi, mà là tình cảm, là sự gần gũi, là những khoảnh khắc bên nhau mà ta giữ mãi trong tim dù cuộc đời có đổi thay. Tôi nhớ đến những người con xa quê, những người đang lặng lẽ giữ gìn và gìn giữ những giá trị văn hóa, những món ăn quê nhà nơi đất khách quê người. Món tép bầu chiên bột không chỉ là thức ăn, mà còn là linh hồn, là cầu nối vô hình giữa quá khứ và hiện tại, giữa quê hương và lòng người. Trong từng tiếng cắn giòn tan, trong từng ánh mắt nhìn nhau trìu mến, tôi thấy quê hương không hề xa xôi, mà luôn hiện diện trong mỗi hơi thở, trong mỗi nụ cười, trong từng hạt cơm chanh chứa tình thân. Mẹ tôi đã dạy tôi rằng, dù có đi đến đâu, chúng ta vẫn luôn là con của đất mẹ, vẫn luôn mang trong mình một phần hồn quê để yêu thương và trân quý. Tép bầu chiên bột, món ăn giản đơn mà đậm đà, như một bài ca ru hồn, như một câu chuyện không hồi kết về sự gắn bó, về tình yêu thương, về sự ấm áp của gia đình. Nó nhắc nhở tôi rằng, giữa thế giới rộng lớn, chỉ cần có nơi để gọi là nhà, có những người thân yêu để sẻ chia, là ta đã có cả một bầu trời bình yên và hạnh phúc. Tôi ngồi đó, nhìn mẹ, nhìn đĩa tép bầu chiên vàng óng, lòng tràn đầy cảm xúc khó tả. Bếp lửa quê nhà như đang cháy rực, sưởi ấm những tâm hồn xa xứ, nhắc nhớ chúng tôi về nguồn cội, về giá trị thiêng liêng của gia đình và quê hương. Dẫu cho cuộc sống có bộn bề, có những ngày xa cách, có những nỗi nhớ không tên, thì mỗi lần trở về bên mâm cơm gia đình, thưởng thức những món ăn đậm đà hương vị quê nhà như tép bầu chiên bột, tôi lại thấy mình được hồi sinh, được yêu thương và được trở về đúng với chính mình. Và trong những khoảnh khắc ấy, tôi hiểu rằng, giá trị lớn nhất của cuộc đời không phải là những gì ta có, mà là những gì ta giữ được trong tim, đó là tình thân, là hạnh phúc giản đơn bên gia đình, là những kỷ niệm đẹp đẽ và ấm áp mãi mãi không phai nhạt theo thời gian. Mẹ tôi khẽ nghiêng chiếc chảo, tay thoăn thoắt, từng con tép bầu chiên bột vàng rụm, giòn tan, được nâng niu vớt ra khỏi chảo dầu nóng. Từng tiếng lép bếp của dầu sôi như nhường chỗ cho sự tĩnh lặng đầy trân trọng, như thể cả không gian bếp nhỏ này đang dừng lại để chiêm nghiệm khoảnh khắc đặc biệt ấy. Chiếc vá thủng trong tay mẹ, qua từng động tác nhẹ nhàng mà điêu luyện, giữ lại không chỉ là những con tép bầu nóng hổi mà còn là cả những ký ức, những yêu thương được gửi gắm qua từng hạt bột, từng con tép bé nhỏ. Mẹ đặt từng lớp tép chiên lên đĩa, xếp đều tăm tắp, từng con như một tác phẩm nghệ thuật giản dị nhưng đầy sức sống. Ánh đèn vàng phản chiếu trên lớp bột giòn, làm nổi bật sắc vàng rực rỡ của mùa lúa chín và cái màu nắng nhạt của ngày thu quê nhà. Từng con tép bầu nhỏ bé, tưởng chừng như vô tri, giờ đây lại mang trong mình cả một bầu trời ký ức và cảm xúc. Bàn tay mẹ dừng lại, rồi bà nhẹ nhàng lau mồ hôi trên trán, ánh mắt rạng rỡ nhìn đĩa tép bầu vừa hoàn thành. Mẹ tôi không nói gì, nhưng tôi cảm nhận được trong ánh mắt ấy bao la một tình yêu thương và sự kiên nhẫn, như thể cả cuộc đời mẹ đều dành trọn cho những điều giản dị nhưng thiêng liêng này. Tôi nhớ đến những ngày thơ ấu, khi cả nhà quây quần bên mâm cơm đơn sơ, mẹ làm món tép bầu chiên bột, tiếng xèo xèo trong chảo, mùi thơm lan tỏa khắp ngóc ngách nhỏ của căn bếp quê hương. Đó không chỉ là bữa ăn, mà còn là những câu chuyện được kể, là những bài học cuộc đời thấm đẫm tình thân, là sự ấm áp mà tôi vẫn luôn tìm kiếm dù ở nơi xa xứ. Mẹ đặt đĩa tép bầu lên bàn, ánh mắt bà lấp lánh niềm vui giản dị khi nhìn từng thành viên trong gia đình tụ họp lại. Tiếng cười nói, tiếng đũa va chạm nhẹ nhàng tạo nên một bản giao hưởng nhỏ, nơi tình thân được thắp lên từng khoảnh khắc. Tôi ngồi đó, nhìn mẹ, nhìn đĩa tép bầu, không chỉ là món ăn, mà còn là biểu tượng của quê hương, của một cuộc sống giản đơn nhưng đầy đủ ý nghĩa. Giữa những bộn bề cuộc sống, đôi khi tôi tự hỏi mình đã quên mất bao nhiêu điều quý giá. Nhưng chính khoảnh khắc này, khi nhìn mẹ nhẹ nhàng vớt từng con tép bầu vàng giòn ra đĩa, tôi như được nhắc nhớ về một chân lý giản đơn, rằng hạnh phúc không ở đâu xa, mà ở ngay trong những điều nhỏ bé, gần gũi nhất. Quê hương là tiếng ru ngọt ngào của mẹ, là mùi thơm của bếp lửa chiều tà, là những con tép bầu bé nhỏ nằm trong lớp bột chiên giòn mà mẹ vừa dặn dò tỉ mỉ. Quê hương là những buổi chiều bên khung cửa sổ nhìn ra cánh đồng lúa xanh rì, là tiếng chim hót líu lo trên ngọn cây, là tiếng gọi thân thương của những người thân yêu. Tôi chợt nhận ra rằng, dù có đi đến đâu, tôi vẫn luôn mang trong mình hình bóng quê nhà, mang theo cả những hương vị và âm thanh của tuổi thơ, của những bữa cơm đầm ấm bên gia đình. Và món tép bầu chiên bột này chính là sợi dây vô hình kết nối tôi với quá khứ, với những giá trị thiêng liêng không thể phai mờ. Mẹ tôi luôn dạy rằng, cuộc sống có thể thay đổi, nhưng tình thân và những giá trị truyền thống luôn bền vững.
Những món ăn quê không chỉ nuôi dưỡng thể xác mà còn nuôi dưỡng tâm hồn, giúp ta luôn nhớ về nguồn cội, luôn biết trân trọng những gì mình đang có. Giờ đây, khi nhìn đĩa tép bầu trên bàn, tôi không chỉ thấy món ăn đơn thuần, mà thấy cả một câu chuyện dài về tình yêu, sự hy sinh và niềm tin. Tôi hiểu rằng, trong hành trình làm người, điều quan trọng nhất không phải là đích đến, mà là những bước chân ta đi, những ký ức ta giữ lại, và tình yêu ta trao gửi. Mẹ tôi, người phụ nữ giản dị với đôi bàn tay khéo léo, đã dạy tôi bằng chính những hành động nhỏ bé nhưng đầy ý nghĩa. Qua từng con tép bầu vàng giòn, mẹ truyền cho tôi sức mạnh, sự kiên nhẫn và tình yêu thương vô điều kiện. Đó là món quà quý giá nhất mà tôi may mắn nhận được trong cuộc đời. Tôi nhìn mẹ, lòng tràn đầy biết ơn và yêu thương. Giữa dòng chảy cuộc sống hối hả, tôi nhận ra rằng những giây phút giản đơn như thế này mới là kho báu thực sự. Món tép bầu chiên bột không chỉ là hương vị của quê hương, mà còn là biểu tượng của sự gắn kết, của tình thân và sự sẻ chia. Và rồi, tôi tự hứa với lòng mình sẽ luôn gìn giữ, trân trọng và lan tỏa những giá trị ấy. Dù cho có đi đâu, làm gì, tôi vẫn sẽ luôn nhớ về quê hương, nhớ về mẹ, nhớ về những bữa cơm đầm ấm bên đĩa tép bầu chiên bột, nơi khởi nguồn của mọi yêu thương và hạnh phúc.